Quanh à, đời sống chịu mồ côi, thiếu tình thương cha mẹ, chỉ có em. Quanh ơi, chỉ có em là nơi gửi cho thắm tình. Em là trái tim, là hơi thở của anh. Tình yêu của em cao quý. Mọi vật trên đời quý bao. Em mơ ước. Ước sao em? Vợ chồng mình sống với nhau đến hạnh phúc trăm năm, mái ấm đơn sơ con cháu vui vị, mặn lạc xứ kia ngọt bùi sang xe. Dương ơi! Ơi! Có những đêm em thức trắng ô lo chật chờn mong mi. Thức chi mà trắng đêm vậy, rồi ốm sao? Em ơi sao mình sống bên nhau, em đem hạnh phúc rộng mở trước mắt ta rực rỡ một tia. Gì đó duyên tình đắm say trong cảnh sang giàu con khỏe con xinh đầy đủ trái cây. Có chỉ hai chục đứa được không? Giữ vậy đứa này đứa gương mặt tương đi tính tình đều giống hình mẹ cha em. Mà nhất là con gái của anh đó, nó giống y như em vậy phải không? Giống anh nữa. Giống anh nữa hả? Giống hết hai đứa luôn. Vui quá. Giúp mình vẫn thương, với cảnh nghèo tôi tâm. Trời bình trong trên dòng đời mênh mông. Ôi đừng có nghĩ vậy mà. Lần đần lòng đông tay trắng bàn tay gian khổ sớm chưa mưa tầng nắng bao quanh suy nghĩ chi nhiều càng khổ tâm thêm mà. Bên nhau à, chung mỗi chung đường à, thì ngại chi gian nan thử thách à, quên nỗi ô tơ hướng về tương lai. Anh Dương ơi cứu em! Thục Quanh, Thục Quanh, lại là dành, Thục Quanh, Thục Quanh. Ông ơi, mấy lực trong xa chung quanh đêm mơ kể chật chờ đợi ông ban cái dịp mới hầu hà chưa có xứng đáng khi một nhan sắc bầm thương mà ông ra tay kiếm được để thiên hạ dìm phá coi thường người hào hứng để tan nát tình yêu hai mấy đâu xanh không phút rời xa đã nguyện thề bên nhau không bao giờ thay đổi dù cho non mòn biên càng không phai tình đâu ai nỡ gắn đuôi tội làm mong mới vội lắm mong mới chữ xin đừng chia rẽ mối duyên đâu. Trăm lạy ông ngàn lạy ông xin đừng gây chi cấm thơ cầu trọn đời tôi đi tạc trong tim kính ông đừng chia rẽ mối tơ duyên để cho chúng tôi được tròn hạnh phúc điều xảy ra điều bất hạnh đau suốt dài giờ chiếc giấc đời con gái. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
anh có gì đâu mà chết. Yêu anh đi, anh sẽ chu toàn tất cả, ngược lại sẽ đổ vỡ hết. Em thì chồng em khó miễn thân với anh. Xin đừng nhúng tay chi máu những người vô tội đầy hướng đam mê như loài gia thú lỡ một đời qua thì trọn đời đau khổ phút giây nào vui biết ai hiểu cho. Xin ông thương buông ta giùm tôi ơn sâu tôi không bao giờ quên dù chút kinh nguyện cho ngày vũ quy tròn niềm ước mơ đành lòng sao ông ơ nào để chia để cho duyên tình phải nát tan cũng hơn mẹ bà sống nơi nào để chi tâm tình để suy cho gió cuốn trời sập cũng không làm ta thay đổi định. Em chưa có gian cầu cho hầu sức thao tâm. Mình ơi em đẹp lắm, ai dám bảo nó đồng thường thu thiện là chợ lớn Sài Gòn đã có hay hơn anh. Anh nên ngay vậy cũng thờ theo quốc ngọc. Trời ơi chắc thôi không thể nào thoát được trong trắng cuộc đời đang chôn dưới bùn đen. Đem đi không. Đem đi không, tôi không đi đâu mà, trời ơi, thả tôi ra, buông tôi ra, anh ơi, đại ca, đừng cắt dao rồi đại ca ơi, đại ca lâu mất rồi, lại ca, trời ơi, đại ca ơi, thằng Quách Dương lắm. Dương sao? Lo lắm, ấy thật, trời đại ca, con Quách. Anh Hải. Ấy, thầy ơi, lo quá em sặc mau qua đại ca, con Quách. Dương sao? Dạ là, thằng Quách Dương lo lỡ đánh. Em trước cả hàm răng bao lũ tuôn giờ như các cổ bò ở đây đại ca ôm người đẹp đằng kia đàn em bị lò lâu thú rồi lo chửi lại ca cây lộ ngựa châu cây quân áp giang hung tàn dâm ô tổ tiên ông nội bà ngoại tôi có một nơi tứ liệt một thời dài quá ngon mà chấm ruốc đâu không. Đem đi! Không, tôi không đi mà! Anh Dương ơi, cứu em! Anh Dương! Anh Dương ơi! Dừng lại! Dương! Bách Dương! Má ngu là kẻ giang hồ sao lại dùng cường lực áp bức cô gái chân yếu tay mềm đã là qua có chủ tôi khuyên ông bình tâm nghĩ lại để coi làm tổn hại quy danh người tâm tiến để quán hận quan thiên không còn đeo đăng để tình yêu chúng tôi được mãi mãi bên nhau đầy tiên quan lời than con nguyện rùa ông là kẻ hung hăng vậy ông hãy nghe tôi nói là chấm dứt đi hành động ngông tôi đã cạn phần ông hãy bình tâm mà suy xét quanh là vợ của tôi thì tại sao ông nợ những tâm cương đột cưỡng đột vợ của người là một hành động thất đức vô nhân. Vì không đủ tư cách lên mặt thầy đời chẳng thể cho chuyện riêng của tao tao muốn là được trời cũng chẳng cản được tao mày hãy trời coi đây ngay tao tha cái mạng thiệt mày được bình yên được đau tha là phúc ba đời tôn tông mày để lại đừng để tao nổi giận hai lời khó sống nghe con biết liền gặp ông là tôi chọn con đường cho tôi một công tháo quanh ra còn hai là tôi với ông đôi mạng cho sống
mà chi chi hay chúng tôi phải chịu xa lìa. Cầm bằng mất tất cả tôi nào có biết gì. Ông ơi, ông ơi, ông đừng đánh chồng tôi. Chung tình đến thế à? Tao không hèn như mày tưởng đâu. Quách Dương, tao sẽ cho mày một trong hai điều kiện. Một là con dao, không. Hai là gói thuốc độc. Không. Chọn đi. Không, đừng anh ơi. Ông ơi, tôi gian ông bà. Tôi gian ông bà. Chết, tao sẽ cho mày một số tiền. Sau đó để tụi quanh lại cho tao. Mày phải rời khỏi Sài Gòn đi nơi khác. Chọn đi. Anh Dương. Khốn nạn, tao đổi mạng cho mày. Dương, mày phải chết. Ông ơi, ông đừng giết chồng tôi. Hãy tha cho chồng tôi toàn mạng sống. Tôi nguyện suốt đời sẽ làm nô lệ cho ông. Cam chịu dập vui cha đã cũng băng tình chúng mà tôi dình dờ như bao giật thiêng liêng. Anh Dương giờ cứ gian rồi anh ơi, ước nguyện một thời phương nay bỗng bắt chào buông lòng đầy quán hận. Hận đời ác gian sao gây lắm cánh đọa đài, chập chờn mê tình đau buốt thịt xương. Tỉnh lại anh Dương ơi, anh ơi. Quanh hơi quanh nơi anh đã kiệt sức hơi tàn. Không, anh đừng nói gì. Anh nhìn Dương em kinh hãi kêu gào thảm thương. Mà chủ gan của anh đau như ai xé ai cào. Anh Dương, Dương ơi, rời khỏi đây mau, nơi miền trắng hàng kể. Quanh ơi, nếu bây giờ anh có chết đi cũng là điều giải thoát cho anh khỏi buồn khỏi tôi. Chớ sống mà chi khi nhìn em đó anh đây mà đành bất lực xuôi tay mà đành đôi ngã đôi đường. Cố nén đau thương mà lòng anh quất hận nghẹn ngào. Ôi cái xã hội này đuổi rác rưởi vùng nhơ,
đầy lũ thú đội rớt người sống trên nước mắt mồ hôi của người dân lương thiền. Vô dòng mới cho chân đi diệt hết đi những kẻ gian manh lòng chẳng lương tri gây cắn chia ly. Đời thôi đau khổ không còn buồn thương. Ông ơi, ông đừng đánh chồng tôi. Tôi gian ông mà. Ân huệ mày không muốn, mày muốn được trừng phạt. Nhưng giết mày làm gì cho bẩn tay tao? Tao sẽ để cho mày sống, sống lệ la như một kẻ ăn xin. Tụi bay, căng tay nó ra. Tiểu cậu, các ông làm gì chồng tôi? Hãy thả chúng tôi ra, hãy thả tôi ra. Ông định làm gì tôi? Chồng ơi, làm gì mày hả? Chồng làm gì? Con của mẹ, con ơi, hãy đến đi con, hãy ngủ đi con. Thứ cho em không tròn bổn phận. Anh ơi, chuột báo của chúng mình, chúng đã cướp mất con đâu. Mất con rồi em đi sống sao đây? Nỗi đau đớn, nỗi nhục nhằn đỏ đại linh hồn và thể xác. Anh Dương ơi, tại sao chúng ta phải khổ như vậy? Anh đã bao đêm bao ngày mong ước. Anh chưa ta sống bên nhau chung hạnh phúc êm đềm. Nhưng ai đã gây cho mối tình tan vỡ? Đời tình chung thủy nay thành lỡ nàng. Ôi vắng vắng bên tai lời anh hoang mang thương nhớ. Xin để ban cho em từ nay không thấy. Bên ngoài vẫn rơi lệ hay mưa mắt cay giọt. Phân ly này tiếng thú trời cao ơi sao đã gây đón chừng. Miệng không trôi gì bao.
giờ. Để người thì thương nhau bằng trái tim chân chia đắm đã như người còn mình nay còn đâu. Đoạn lìa đi thương chi mình ta ôi xuống thơ. Ôi đừng đau anh thôi anh ở đâu cầu ai ân cầu tuy chung kiếp này đành lỡ hẹp trong mong gì tâm hợp đoàn chi quan viên mãi chân dòng nước mắt càng dòng lòng ta như mũi xa kiếm chẳng tới bời. Quân Quân ơi em ở đâu, em cuộc sống em đã chết. Cô bác ơi, có ai thấy cô ca sĩ Thục Quân đâu hay chị giùm tôi. Quân ơi em ở đâu, anh đi tìm em đây. Quân ơi em có biết là nhiều đêm thức trọn để nhớ thương em, nhớ qua làm sao biết ngõ tìm. Tay chân anh nào mơ với mộng đến tình hai đứa vẫn chưa yên. Quân, Quân ơi em ở đâu? Em còn sống em đã chết. Quân ơi, cô bác ơi, có ai thấy cô ca sĩ Thục Quân đâu hay chị giùm tôi. Quân ơi em còn sống hay là em đã chết. Quân ơi em có biết là anh đã bao đêm bao ngày mong ước ta sống bên nhau trong hạnh phúc êm đềm. Những ai đã gây cho mối tình tan vỡ để tình chung thủy nay thành lỡ làng. Em ơi sáng tay mưa ngâu cố cầu ô bước chân dài ngân hà chức nữ hội ngộ ngu lan sau một năm dài xa vắng. Còn anh nhớ em chỉ bằng giấc mộng khóc thần vì ai gây cảnh đắng cay đời giờ anh sống kiếp đơn côi biệt về đâu khi đường tương lai mịt mù tâm tối mà lội đi về không có ngày mai vì người ta cướp đi đôi mắt của anh rồi. Kêu gào biết cùng ai sớt chia thương sầu ấy người ơi đớn đau trong lòng thương cảnh thân úa tàn trong xóm mày thương cảnh thân úa tàn trong xóm mày ngoài kia lất phất mưa bay ở đây giọt đắng vô cay ngập lòng ngỡ rằng anh mãi bên em nhưng nào ngờ trời đã chia đôi lòng anh đau khổ biết bao ước mơ muôn đời ta mãi gần nhau. Quân ơi em ở đâu, em còn sống hay là em đã chết, anh đi tìm em đây.
hạt bụi nào hoa kiếp thân tôi, để một mai tôi về nằm cá bụi. Ôi cá bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp giống trời. Hạt bụi nào hoa kiếp thân tôi, để một mai tôi về nằm cá bụi. Ôi cá bụi miệt mài, tiếng đồng nào gõ nhịp trong tôi. Quanh nơi em ở đâu? Em còn sống, em đã chết. Anh đi tìm em đây. Quanh nơi em ở đâu? Quanh. Tí ơi, ba về nè con. Tí à? À, về ăn bánh nè con. Ba mua bánh cho con nè. Tí ơi. À, ai? Ai khóc đó? Ai? Ai khóc đó? Anh Quách Dương. Hả? Ai? Ai gọi tên tôi? Em là Thuốc Quỳnh đi. Dương ơi. Hả? Thuốc Quỳnh. Hả? Thuốc Quỳnh. Em còn sống đây sao? Dạ. Trời ơi. Đôi mắt của chồng tôi. Trời ơi, tôi có mơ chăng? Em về với anh. Bằng sức, bằng thực. Anh ơi, mười mấy năm trời, người ta chia cách. Nơi em về sum họp bên anh. Em đã về với anh. Bao tháng qua trôi nổi phong trần. Đúng là tiếng nói của em. Tôi tả qua xuân giữa mưa gió giang hồ. Chẳng nghe chẳng chưa đồng sống.
tay dù gặp gỡ hôm nay tuy quá muộn màng. Em về rồi mình tin nhau mãi mãi, khơi lại lửa hồng bên bếp lạnh tàn trôi. Khổ nhiều rồi đừng khóc nữa, em ơi có quên niềm đau mà tôi sống hết quãng đời còn lại. Xưa cay đắng cháy ngang khúc của ta, niềm vui hạnh phúc nay bình yên trả lại cho ta son sắt ân tình. Quên em à, à con ơi, ba đi nè con à, ba đi nè con. À, à con ơi, à má con về rồi, con ôm má đi con, má đi ôm má đi con. Trời ơi, trong giấc mơ con của tôi vẫn còn gọi mẹ. Con ơi mẹ đã về đi con, ngủ đi con trong giấc ngủ say nồng. Trời ơi. À, quanh nơi mười mấy năm dài tôi dạt lang thang, anh kể như mình đã chết. Chỉ thương cho con trẻ, chỉ thương cho con trẻ có làm chi nên tôi cũng phải chịu đỏ đài trong kiếp sống ăn xin. Quanh quanh nơi em về rồi, anh hết đơn côi, quãng đời còn lại càng đầy tiếc. Dương ơi, một lại này em đền ta. Không, em đừng làm thế em. Anh hy sinh cả cuộc đời trẻ, là tâm đã phải qua tàn nghĩa, tình đã tan chút nghĩa còn. Mãi mãi trong tim anh em là người vợ hiền, chung thủy là hơi thở em đêm, là ánh sáng tinh anh. Gió đường chiếc lá ba thành đi gây thương nhớ cần anh đuổi. À, nhàn lạc đàn kiểu xương tạm biệt, mắt em rồi thương biết mấy quanh nơi. Gương xưa nay đã liền đôi, đón mùa xuân mới hương đời nồng say. Anh chưa quanh em.